Chào mừng các bạn đã quay trở lại cùng Mỹ Tho Laptop. Video này mình làm để giới thiệu đến các bạn một thùng PC có thể trải nghiệm các game như là Liên Minh Huyền Thoại, Đột Kích, FIFA Online 3, Võ Lâm và các quét game phổ biến. Trước khi đi sâu vào cấu hình của thùng máy này thì mình xin đính chính lại một thông tin. Tất cả các thùng máy PC và laptop bên mình bán ra đều được bảo hành tối thiểu từ 3 đến 6 tháng phần cứng và bảo hành mặc định 12 tháng phần mềm. Về cấu hình của thùng PC này thì đây là một thùng PC được trang bị kính cường lực nha các bạn, hai mặt trước và mặt hông. Thùng này thì do mình thanh lý của một bạn nâng cấp nên mình ráp thùng kính cường lực để bán luôn. Cấu hình của thùng này ở mức độ là tầm trung. Các bạn có thể chiến thoải mái Liên Minh Huyền Thoại, FIFA Online 3, Đột Kích trong tầm giá của chiếc thùng này. Cấu hình cơ bản ở mức là Core i3 2120, tốc độ 3.3 GHz 4 nhân, RAM DDR3 4GB, ổ cứng 250GB. Kèm màn hình cơ bản là Nvidia GeForce GT 630 hoặc GT 640 nha. Giá của thùng này là 4.500.000, bên mình bảo hành 3 tháng phần cứng và 12 tháng phần mềm. Các bạn có thể chọn gói bảo hành cao hơn tùy thích. Để trải nghiệm FIFA Online 4 thì các bạn có thể nâng cấp từ RAM 4GB lên 8GB hoặc gắn thêm Vega mạnh hơn. Ở khuôn khổ của video này thì mình chỉ giới thiệu đến các bạn có nhu cầu chơi game Liên Minh Huyền Thoại thôi. Thì thùng này trong một mức giá là hợp lý. Thùng kính cường lực trang bị 4 đèn LED xanh nha các bạn, 3 LED xanh ở phía trước thùng và 1 LED xanh ở phía hông. Thùng rất là chắc chắn. Men sử dụng là Gigabyte H61 nha. Card màn hình cũng thuộc model của Gigabyte luôn. Tuy là không phải là chiếc thùng mới nhưng mà hình thức bên ngoài thì rất là cứng cáp và không chày xước nha. Ngoài ra thì các bạn có nhu cầu mua các thùng PC khác với các mục đích khác nhau, từ văn phòng đến chơi game, hoặc thậm chí là các bạn có nhu cầu mua máy bộ, bên mình có sẵn máy bộ HP và Dell Mini và Dell cây to, hoặc là thậm chí là máy ráp. Màn hình bên mình đầy đủ các chủng loại từ 19 inch, 20 inch, 22 đến 24 inch. Các bạn có nhu cầu vui lòng ghé bên Mỹ Tho Laptop hoặc có thể inbox trực tiếp cho mình thì mình sẽ trả lời các yêu cầu của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã xem qua video này.